Ăn xả xui đi anh. Anh ăn 3 cái nha, đừng có ăn chẵn. Ăn xong bao nát hết vỏ ra cho em. Giờ em có ăn kiểu gì cũng vậy à? Tự tính mình tay thối đi. Tại sao sự việc lại như thế này? Câu này không? Em nói thôi thấy sượng. Biết cho kịch bản sao? Nào đuổi bắt mà. Sườn nướng không? Chả liên quan gì đến nhau. Thì ý đồ người ta vậy mà em. Giỡn hả? Tới thì chiều cùng tròn luôn em. Từ đầu tới cuối thở ra là em cứ tại sao sự việc lại như thế này, tại sao sự việc lại như thế này, cứ như 80 lần cho anh. Ý cái thằng đồ, chả hiểu ý đồ đây là gì. Còn bạn năm nay em giải 3 rồi có học làm phim đúng không? Vậy lúc đó là em phải nghỉ làm để đi học. Ủa vậy chứ lỡ mai mà em được giải nhất em có nghĩ là em đi Hồng Kông không? Lo kịch bản cái kìa. Hồng Kông là chuyện khác, lúc đấy thật rồi tính. Mà tóm lại là bây giờ em chưa nghĩ ra cái gì cả. Anh tính sao? Bình tĩnh, chuyện gì phải bình tĩnh. Em đâu lại vào đấy thôi. Đây ấy là những cái yếu tố mà đội mình bốc được này. Nhưng mà em chưa có ý tưởng. Vậy là em hoàn toàn chưa có cái ý tưởng gì hết. Thực ra anh có cái ý như vậy. Mình có sân bay đúng không? Mình có anh doanh nhân, mình có cảnh rượt đuổi. Thì ba cái yếu tố đó làm thành một cái vụ cướp ở sân bay. Nè, mình cho cái anh doanh nhân này vừa bước xuống sân bay, đang đứng lớn nga lớn ngớ thì bị giật đồ. Xong rồi ảnh dí theo, chạy từ tầng trên xuống tầng dưới, từ ga quốc tế qua ga quốc nội. Mà rồi không kịp. Xong cái anh đói bụng quá anh đi ăn thì đâu có tiền trả đâu, bị cướp hết rồi. Thế là anh quay qua, tại sao sự việc lại như thế này? Xong. Tại sao sự việc lại như thế này? Ủa chứ đây là phim hài à? Hài càng tốt. Hài dễ làm mà người ta cũng thích phim hài. Ủa Hoàng, mày coi vụ máy bay tới đâu rồi? Lạc đề quá chị ơi. Nhưng mà em thấy là nó vẫn hơi thiếu kịch tính đúng không? Mình có nên để cái nhân vật doanh nhân là nữ không? Thế thôi lạ. Với lại nếu mà là nữ á, cô ấy đuổi bắt cái tên cướp, mình có nhiều cái khai thác. Ví dụ như là cho cổ lấy giày gót nhọn rồi chọi tên cướp hả? Đó, ví dụ như vậy á. Nói chung là em làm sao kịch bản hấp dẫn làm. Anh dễ tính. Rồi, nếu như mà mọi người không ai có cái ý tưởng gì nữa thì mình cứ thế mình làm thôi. Ok. Vụ này sản xuất cũng khó à, nhưng mà cũng vui đúng không? Rồi, vậy mình làm luôn đi ha. Giờ không cho quay thôi, biết sao giờ? Chuyển cái cảnh rượt đuổi đó qua một cái bối cảnh khác, rồi em sợ cái cảnh này vô sao? Tốt thành vấn đề. Tại sao mọi chuyện lại như thế này? Cả câu chuyện thay đổi sao cho hợp lý nữa chứ. Bối cảnh không đâu. Em gì kiểu gì vậy? Mặt đơ như cái nơ à? Có thấy ai bị cướp mặt hơn hớn như em không? Nghỉ nhá, 5 phút làm lại.
Có mỗi một cảnh đơn giản làm sáng giờ làm không xong, mất hết thời gian của mọi người rồi. Thì anh cứ từ từ, anh sờn vấn đề. Từ từ vấn kiểu đề gì? Anh phải từ từ, Em anh thấy anh hướng chỉ dẫn biết cho bao bạn nhiêu ấy. lần rồi không? Kiểu này mình phải đổi diễn viên em ơi. Đổi diễn viên á? Cái cô diễn viên đấy là anh chọn cơ mà. Hôm trước anh nói với em, anh rất thích cái vẻ ngây thơ cô. Nhưng mà bây giờ nó diễn không được. Không thì em đổi kịch bản đi, làm sao nó diễn được cho anh thì làm. Anh ơi, cái vấn đề này mình đã nói rất là nhiều lần rồi. Casting mình dựa theo kịch bản. Xưa anh nghĩ kịch bản chạy theo diễn viên à? Nè, cái lúc á mình cast á sao em không nói vậy? Rồi giờ em ý kiến ý cò. Ý kiến cái gì? Anh xem lại cái cách làm việc của anh Cách đi. làm việc anh chả có gì hết á. Em thấy là từ trước giờ em chịu đựng anh quá nhiều rồi, lần nào em cũng nhường nhịn anh. Bây giờ có lỗi anh đổ cho em. Bây giờ á anh không muốn nói chuyện cũ nữa nha. Đơn giản á là cái vai này em đổi lại thành một vai nam cho anh đi. Ba cái chuyện phụ nữ này thiệt ra anh chả có hứng thú gì để làm hết á. Là phải quay lúc còn nóng. Cái chuyện này tính sao? Em không có sửa cái gì cả nha. Nếu có thay đổi ấy, thì anh xem là cái cách đạo diễn của anh đi. Tại sao sự việc lại như thế này? Đến lâu chưa? Cái chuyện Chuyện hôm hôm trước trước. anh nói trước đi. Chuyện hôm trước á, sau đó anh về nhà thì anh cũng có suy nghĩ. Đúng là hôm đó anh nóng tính thiệt. Đáng lẽ tụi mình phải ngồi xuống nói chuyện với nhau. Chắc tại hôm đấy trời nóng quá rồi. Mà em nói đùa vậy thôi chứ thực ra em thấy em cũng có lỗi trong chuyện đấy. Bởi vì là lẽ ra những cái gì mà em thấy không đồng ý thì em nên nói ngay ra để giải quyết. Nhưng mà em không làm vậy. Rồi em bỏ về để ảnh hưởng đến cả đoàn như vậy là cũng không đúng. Anh đúng là chẳng biết cách đạo diễn gì cả. Thì mình đang học mà anh. Mình đang học làm phim mà. Em cũng đâu phải biên kịch tốt đâu. Làm phim là một quá trình dài đúng không? Đây đâu phải là bộ phim cuối cùng của mình đâu. Đây đâu phải là cái điểm đến đâu. Anh có nhớ hồi xưa lúc mà mình bắt đầu học làm phim không? Em thấy lúc đấy mình lý tưởng thật đấy. Lúc đó mình còn nói với nhau là mọi câu chuyện đều đáng được kể. Mọi câu chuyện đều đáng được kể. Anh, em có ý tưởng rồi anh.